Tiểu Bạch, tôi thật sự không ngờ. Anh Hoắc Mai đã kết hôn rồi. Anh Hoắc? Ừ, rốt cuộc là cô gái nhà nào cao tay đến vậy mà có thể khiến ông nhà cậu lấy cái chết ép cậu cưới cô ấy. Nghiên Lễ, cậu thật sự không định vùng vẫy thêm chút nào sao? Cũng chẳng đến mức phải vùng vẫy, chỉ là một cuộc hôn nhân hình thức. Đi đăng ký kết hôn, đối phó 5 năm thôi. Thứ cô ấy có được chỉ là cái danh bà Hoắc mà thôi. Còn nguồn lực của nhà họ Hoắc, cô ấy đừng hòng nghĩ tới. Mai cậu kết hôn, bọn tôi cũng tới góp vui mới được. Tống tiểu thư, cô nên hiểu, cuộc hôn nhân này là theo ý trưởng bối. Giữa chúng ta không có bất kỳ tình cảm nào, cho nên chúng ta định ra một thời hạn 5 năm. Sau 5 năm, chúng ta ly hôn trong hòa bình. Trong khoảng thời gian đó, chúng ta không can thiệp vào nhau. Mỗi tháng tôi sẽ gửi cho cô một khoản tiêu vặt. Nhưng nguồn lực và quan hệ của nhà họ Hoắc đều không liên quan tới cô. Hiểu chưa? Anh Hoắc, thỏa thuận 5 năm anh nói, cùng các yêu cầu khác tôi đều không có ý kiến. Cứ làm theo lời anh. Chiến khu đang căng thẳng, tôi còn có việc nên xin phép đi trước. Tạm biệt anh Hoắc. Anh Hoắc, cô ấy nghe xong mấy điều khoản bá đạo của anh, rồi cứ thế đi luôn à? Mà này anh Hoắc, bà vợ bí ẩn của anh mất tích 2 năm rồi, có phải sắp trở về không? Tôi nghe nói, tiền mỗi tháng anh chuyển vào tài khoản cho cô ấy không tiêu lấy 1 đồng. Chẳng lẽ là chê anh cho ít quá? Ôi chao! Ngày đăng ký kết hôn là người đã biến mất. Mất tăm suốt đúng 2 năm. Tiền chuyển vào tài khoản cũng không đụng tới 1 đồng. Bà vợ này của anh đúng là thú vị thật. Tôi đã tra qua hồ sơ của cô ấy, Tống Chi Ý, 26 tuổi. Phiên dịch viên cao cấp của vụ ngoại giao, thông thạo nhiều ngôn ngữ. Từng tham gia nhiều hoạt động ngoại giao trọng đại và công tác hòa giải tại khu vực xung đột, quả thật rất lợi hại. Ít ra không phải bình hoa, đâu chỉ không phải bình hoa. Tôi còn nghe nói, dạo trước bên vụ ngoại giao có một thông báo nội bộ, hình như là biểu dương những người có biểu hiện xuất sắc trong nhiệm vụ sơ tán khẩn cấp ở chiến khu, trong đó có Tống Chi Ý. Hình như là nói, khi ở chiến trường lúc đó, cô ấy không chỉ hoàn thành nhiệm vụ phiên dịch mà còn phối hợp với đội y tế cứu chữa người bị thương, cho tới khi tốp kiều dân cuối cùng sơ tán, cô ấy mới chịu rời đi. Đó là trách nhiệm trong công việc của cô ấy, cậu bớt đi. Phiên dịch đâu cần ra tiền tuyến, nếu là người khác, làm gì có khí phách như vậy. Đồng ý kết hôn. Có lẽ cô ấy thật sự chỉ muốn hoàn thành tâm nguyện của bề trên thôi. Nhưng cái danh thiếu phu nhân nhà họ Hoắc có thể đem lại cho cô ấy điều gì chứ? Có lẽ cô ấy thật sự không bận tâm. Có khi đó là thủ đoạn của cô ấy thôi. Dù sao thì, đến cả ông nội tôi cũng đem cái chết ra ép tôi. Nếu như đến cuối cùng anh phát hiện Tống Chi Ý không phải kiểu người như anh tưởng, thì đúng là thú vị thật đấy. Chỉ là trò lạt mềm buộc chặt thôi. Ông nội, con bé Chi Ý đã hết kỳ công tác 2 năm ở nước ngoài, chắc là mai sẽ về. Chiều mai con bé tới kinh thành, ông biết. Ban đầu ông ép cháu như thế, cháu không vui. Bố mẹ cháu thấy nhà họ Tống không môn đăng hộ đối, không xứng với nhà ta, nên cũng không vui. Nhưng Nghiên Lễ à, có những trách nhiệm đã đến rồi thì không trốn được. Chuyện tình cảm không thể miễn cưỡng.
Cháu với cô ấy còn chưa gặp nhau được mấy lần. Ông mong bọn cháu phải thế nào? Sống như vợ chồng bình thường sao? Ông đâu mong hai đứa ngay từ đầu đã mặn nồng thắm thiết. Nhưng ít ra, cháu nên thử tìm hiểu con bé. Con bé một mình ở vùng chiến sự suốt 2 năm, giữa mưa bom bão đạn, sống nay chết mai. Mai cô ấy về, cháu đến đón cũng không đi đón. Được, ngày mai cháu sẽ ra sân bay đón cô ấy, thế mới đúng chứ. Đón về đây, tối mai mở tiệc gia đình để mọi người gặp mặt vợ cháu. Chà, ông cụ họ Hoắc này bị cô gái ấy bỏ bùa rồi sao? Đầu tiên ép anh kết hôn, sau đó lại bắt anh vun đắp tình cảm. Đúng là quyết tâm sắt đá, muốn để cô gái đó thu phục anh rồi. Được rồi mọi người. Cô vợ bí ẩn của tôi, tạm thời mọi người chưa gặp được đâu. Tôi phải đưa cô ấy về nhà họ Hoắc trước để đám họ hàng nhà tôi chiêm ngưỡng một phen. Chà ôi, nhà họ Hoắc đâu dễ đối phó. Biết đâu người ta vốn chẳng cần nhà họ Hoắc công nhận. Chưa biết chừng đâu, có khi cô ấy thật sự coi hôn nhân này như một bản khế ước thôi. Tôi đi đây. Hoắc tiên sinh, anh tới rồi. Ông nội bảo tôi tới đón cô. Phiền anh rồi, cứ đưa tôi tới ký túc xá của vụ ngoại giao là được. Ông nói, hôm nay sẽ làm một bữa cơm gia đình. Bữa cơm gia đình à? Vì ông nói là muốn chính thức giới thiệu cô với người nhà họ Hoắc. Được. Đây là lần thứ 2 tôi gặp chị ý. Cô ấy không khách sáo, cũng chẳng câu nệ. Thế giới của cô ấy dường như từ trước đến nay đều cách tôi và nhà họ Hoắc một ranh giới rất rõ ràng. Có vẻ như cô ấy cũng chưa từng nghĩ sẽ bước qua ranh giới ấy. Bố. Mọi người đều đông đủ rồi à? Chỉ còn thiếu Chi Ý và Nghiên Lễ thôi. Thiếu phu nhân đến rồi. Xin lỗi, trên đường hơi kẹt xe, tôi đến muộn rồi. Ôi, con bé này, mau lại đây ngồi đi. Chị ý à, món ăn còn chưa dọn lên đâu, lại đây ngồi với ông. Chị Tống, nghe nói chị làm phiên dịch ở vụ ngoại giao. Chắc công việc đó cũng không có gì quá khó đâu nhỉ, ngày nào cũng dịch tài liệu, có phải rất khô khan không? Cũng không hẳn chỉ là dịch tài liệu, còn phải phụ trách công tác điều phối nữa. Vụ ngoại giao là nơi tốt đấy. Đúng là bát cơm sắt. Chị ý vẫn còn trẻ, tương lai vẫn còn nhiều cơ hội thăng tiến. Bố mẹ cô đều không còn nữa đúng không? Vậy trong nhà còn họ hàng nào không? Bố mẹ tôi mất khi tôi 12 tuổi. Ông ngoại 2 năm trước cũng qua đời rồi, bây giờ trong nhà chỉ còn lại một mình tôi. Cô ấy cứ bình thản mà nói ra như vậy, không tự thương hại mình, cũng không che giấu. Đúng là đứa trẻ số khổ. Nhưng bây giờ thì tốt rồi, đã vào nhà họ Hoắc, thì chúng ta là người một nhà rồi mà. Chị ý à, ở nước ngoài vất vả lắm nhỉ? Nghe nói những nơi cô từng đến, điều kiện đều không được tốt lắm. Con gái mà, không cần phải liều mình như thế. Dù gì cũng là vì công việc. Con gái ấy mà, vẫn nên ổn định một chút thì hơn. Như Tư Kỳ nhà chúng ta ấy, bây giờ đang làm giám tuyển ở bảo tàng mỹ thuật, công việc nhẹ nhàng, môi trường cũng tốt, còn có thể bồi dưỡng khí chất nữa. À đúng rồi, Tư Kỳ à,
Dạo này bên bảo tàng chúng ta có triển lãm mới nào không? Tuần sau có một triển lãm chuyên đề về trường phái ấn tượng Pháp. Tôi mượn từ Paris về vài bức nguyên tác của Monet. Chị ý à, đừng trách bác hai nói nhiều. Là con dâu nhà họ Hoắc, cô cũng nên nâng cao gu thẩm mỹ nghệ thuật của mình. Đừng suốt ngày chỉ dịch mấy tài liệu khô khan ấy. Tuần sau cô qua chỗ Tư Kỳ, đi xem triển lãm tranh. Bác, gần đây công việc của cháu rất bận, tuần sau cháu không có thời gian. Cảm ơn ý tốt của bác. Cô ở vụ ngoại giao chẳng phải chỉ dịch mấy tài liệu đó à? Có gì mà bận dữ vậy? Cũng không hẳn chỉ là dịch tài liệu. Tuần sau tôi phải tham gia đàm phán tiến trình hòa bình tại khu vực chiến sự, phụ trách phần thỏa thuận ngừng bắn ở chiến khu. Trong tiến trình hòa bình tại thực địa là bản thỏa thuận được ký tháng trước đó sao? Đúng vậy, nhóm của tôi phụ trách đối chiếu bản tiếng Việt và một phần bản tiếng Ả Rập của văn bản thỏa thuận. Bản thỏa thuận đó à, hình như tôi từng thấy trong bản tin nội bộ. Bản tin của vụ ngoại giao có biểu dương nhóm tham gia, đúng không? Đúng vậy, công việc của cả nhóm đã được ghi nhận. Con bé nói là cả nhóm, không nhắc gì đến mình cả. Sao không khí tự dưng đổi hẳn vậy? Thỏa thuận gì vậy? Chẳng phải đó là chuyện trên thời sự, xa vời với con lắm sao? Vậy công việc thường ngày của chị ấy chắc nguy hiểm lắm nhỉ? Có phải thường xuyên đến những nước có chiến sự không? Đúng vậy, khi công việc cần thì tôi sẽ đi. Nhưng so với những hiểm nguy người dân ở đó phải đối mặt mỗi ngày, thì môi trường làm việc của chúng tôi ở đây đã là rất tốt rồi. Sao lại đem ra so như thế được? Có lẽ cô vợ phiên dịch của tôi thú vị hơn tôi tưởng, mà cũng dũng cảm hơn nhiều. Hồi đó chị ý 3 ngày 3 đêm gần như không chợp mắt. Con bé ngủ thiếp đi trên ghế ở sân bay. Tôi còn có ảnh đây. Khi đó tôi có xem tin tức. Không chỉ vậy đâu. Bố, ngoài đường tắc quá, con đến muộn rồi, anh cả, anh hai. Chị ý, chú út. Vừa rồi cháu hỏi, công việc của chị ý có nguy hiểm hay không à? Năm ngoái chú làm nhiệm vụ ở CG, tình cờ gặp được chị ý, để cứu những công nhân Hoa Hạ bị mắc kẹt. Cô ấy, một mình đơn thương độc mã, đi đàm phán với tổ chức vũ trang địa phương. Phía đối diện ai nấy đều cầm súng máy hạng nặng dài như thế, còn chi ý chỉ có một mình. Dương một lá cờ tổ quốc rồi bước thẳng sang. Chắc khoảng 20 phút sau, cô ấy đã đưa được người ra ngoài. Cháu nói xem có nguy hiểm không? 2 năm trước khi kết hôn, tôi còn từng nói với cô ấy, thứ cô có thể nhận được chỉ là cái danh bà Hoắc mà thôi, còn nhà họ Hoắc không liên quan gì đến cô. Giờ nghĩ lại, mới thấy nực cười biết bao. Không biết khi đó cô ấy nghĩ tôi ngu ngốc, hay là hẹp hòi nữa. Chị ý làm tốt lắm. Chỉ là việc cháu nên làm thôi ạ. Chị ý giống như những chiến hữu năm xưa của ông. Trong lòng ôm việc lớn, trên vai gánh trách nhiệm. Nhà họ Hoắc có được một nàng dâu như thế là phúc của nhà họ Hoắc. Được rồi, vào dùng cơm đi, chị hai, chị cả. Chị ý à, mẹ biết con có lý tưởng, có hoài bão. Mẹ rất nể phục con. Nhưng phụ nữ mà, suy cho cùng vẫn nên lấy gia đình làm trọng. Giờ con đã kết hôn rồi, sau này có con nữa. Đâu thể cứ như bây giờ mãi, chạy ngược xuôi khắp trời Nam đất Bắc được. Mẹ nói vậy là không đúng rồi. Con lại cho rằng, chỉ khi chi ý làm như vậy mới xứng với 4 chữ con dâu nhà họ Hoắc. Về sau tôi mới hiểu, trong thế giới của cô ấy, không có danh phận con dâu nhà họ Hoắc, không có vẻ phù hoa trốn kinh thành, không có giao ước 5 năm. Dù sức mình rất nhỏ bé, cô ấy vẫn luôn kiên trì cố gắng. Giữa nơi chiến loạn xa xôi, mở ra từng khe sống để nhiều người hơn có thể sống sót.
Cô Tống gặp chuyện rồi, trạm kiểm soát phía Bắc nửa tiếng trước đã bị quân tự do khống chế. Bọn chúng bắt giữ một nhóm 4 người, quan sát viên Liên Hợp Quốc, trong đó có 3 người nước ngoài, một người là phiên dịch của Hoa Hạ. Lý do? Bọn chúng nói nhóm quan sát viên có gián điệp trà trộn. Bọn chúng còn nói họ mang theo thiết bị không được phép mang theo, nhưng mục đích quan trọng nhất của bọn chúng là số thuốc men bên trong. Hơn nữa còn đòi một khoản tiền chuộc. Chỉ huy phía bên kia là ai, anh có biết không? Hắn tên là Abu Khalid, biệt danh là Bọ Cạp. Tên này bản tính tàn bạo, đa nghi, rất đáng sợ. Tôi hiểu rồi. Vậy phiên dịch viên Hoa Hạ của chúng tôi, bây giờ tình hình của cô ấy thế nào? Cô ấy là một cô gái trẻ, từng là sinh viên y khoa. Cô ấy tự nguyện đến đây làm phiên dịch. Nhưng vào tháng trước, mẹ cô ấy đã thiệt mạng vì không kích. Đội y tế của chúng ta còn bao nhiêu vật tư, lấy ra một nửa thuốc giảm đau và kháng sinh cho tôi, không còn nhiều nữa. Nhưng vẫn có thể điều phối ra một phần. Cô không định đích thân qua đó đấy chứ? Nơi đó cực kỳ nguy hiểm, chúng ta vẫn nên đợi lực lượng đặc nhiệm, không chờ kịp nữa. Liên lạc với phía bên kia, xin được đối thoại. Rõ. Người đàn bà Hoa Hạ. Phía tổ chức liên hiệp không có ai được phái tới đây sao? Tôi không thuộc tổ chức liên hiệp, tôi là phiên dịch viên của vụ ngoại giao Hoa Hạ. Thưa ông Abu Khalid, tôi muốn nói chuyện riêng với ông. Hừ, có gì thì nói ngay tại đây. Tôi nghe nói ông đang giam giữ một nhóm của tổ chức liên hiệp. Lý do là ông nghi họ mang theo thiết bị do thám. Cáo buộc này vô cùng nghiêm trọng. Nếu cáo buộc là thật, sẽ khiến cộng đồng quốc tế dậy sóng, bày tỏ sự bất bình sâu sắc với ngài và sẽ áp đặt lệnh trừng phạt lên ngài cùng bộ tộc của ngài. Tôi tin, ngài đã điều tra rõ rồi. Những người đó không phải gián điệp, vậy thì hành động của ngài chắc chắn sẽ làm dấy lên cái nhìn của bên ngoài về ngài và bộ tộc của ngài. Gần đây ngài chẳng phải đang tranh thủ kế hoạch tái thiết với một doanh nghiệp Hoa Hạ sao? Công ty đó vô cùng coi trọng danh tiếng quốc tế của đối tác. Người phụ nữ này không đơn giản đâu. Ngay cả việc làm ăn riêng của tôi, cô ấy cũng nắm rất rõ. Tôi hiểu nỗi lo của ngài. Dù sao ở nơi này, niềm tin là thứ xa xỉ nhất. Tôi sẵn sàng lấy danh dự của mình ra bảo đảm để tuyên bố với bên ngoài rằng sự việc lần này chỉ là một hiểu lầm. Cô lấy tư cách gì? Tôi là nhân viên của vụ ngoại giao Hoa Hạ. Tôi có thể lấy thân phận nhà ngoại giao Hoa Hạ để bảo đảm cho ngài, đồng thời ngài cũng đã thấy rồi, để thể hiện thành ý, tôi đã mang tới thuốc giảm đau và kháng sinh. Tôi biết trong bộ tộc của ngài có người bị thương cần được chữa trị. Báo ngày mai. Tôi muốn thấy dòng tít trang nhất mà tôi mong muốn, nếu không, cô biết rồi đấy, tôi sẽ tìm đến cô. Tôi không lấy mạng mình ra đùa.
Tống, cô là người duy nhất có thể ngay dưới mí mắt bọn bọ cạp cứu con tin ra thành công. Cô đúng là ghê gớm. Cô Tống, thật sự cảm ơn cô. Đưa cô ấy tới phòng y tế đi. Được rồi, chúng ta đi thôi. Kẹo chị Tống cho em này. Cảm ơn chị. Chị Tống, hôm nay bọn em còn học chữ mới nữa không? Học chứ, đi nào. Hôm nay học gì ạ? Hôm nay, từ mới chúng ta học là hòa bình. Hòa bình có nghĩa là gì ạ? Là không có chiến tranh. Được sống một cuộc sống an toàn, đó là điều chúng ta luôn hướng tới. Chiến tranh là gì ạ? Chiến tranh sẽ phá hủy mái nhà của mọi người, còn làm tổn thương chúng ta. Những đứa trẻ này đều rất tin cô. Cha mẹ của chúng đều chết trong chiến loạn. Chính cô đã kéo chúng ra khỏi đống đổ nát của chiến tranh, cho chúng một cuộc đời thứ hai. Tối nay ở chỗ cũ trên đỉnh Vân, tôi đã hẹn Mộ Bạch và Thẩm Duật mở tiệc chúc mừng cho cậu, chúc mừng Hoắc tổng trong dự án Trung Đông đại thắng toàn diện. Được. À phải rồi, gọi luôn vị phu nhân bí ẩn của cậu đi. Cô ấy về nước cũng được 1 tháng rồi, anh em bọn tôi còn chưa chính thức gặp mặt. Cô ấy bận. Thôi vậy. Từ sau bữa tiệc gia đình lần đó, cô ấy đã chuyển tới ký túc xá của vụ ngoại giao để ở, chúng tôi không còn qua lại nữa. Đúng là đã giữ được chuyện ai cũng không làm phiền ai. Ông có việc gì ạ? Ông nghe nói cậu nhóc nhà họ Quý muốn gặp chị ý. Cháu đưa cô ấy đi đi. Ôi chao. Ông à, cháu. Chị ý là vợ hợp pháp của cháu. Là bà Hoắc, vợ của Hoắc Nghiên Lễ cháu. Cứ giấu đi không cho gặp ai thì còn ra thể thống gì. Không phải cháu giấu cô ấy. Cô ấy chắc cũng không có thời gian. Có thời gian hay không, cháu đã hỏi chưa? Con bé chị ý ấy, ở trong nước không có nền tảng gì. Cháu là chồng nó. Phải đưa nó đi gặp gỡ nhiều người vào, giúp nó mở đường. Vâng. Anh Hoắc. Cô Tống. Tối nay Quý Vân làm một buổi tụ tập, mấy người bạn muốn gặp cô. Cô có thời gian không? Được, gửi thời gian và địa điểm cho tôi. À, có cần tôi tới đón cô không? Không cần, tôi tự qua đó là được. Tối gặp. Ừ. Này, mọi người nói xem, lát nữa cô ấy tới sẽ mặc kiểu đồ gì nhỉ? Váy dạ tiệc, bộ vest hay vẫn là chiếc sơ mi trắng làm nên thương hiệu của cô ấy? Chị dâu. Xin lỗi, em đến muộn rồi. Ôi dào, chị dâu, không muộn chút nào, chị tới đúng lúc đấy, mau mau mau, ngồi đi. Cảm ơn. Chị dâu, chị làm ở vụ ngoại giao chắc bận lắm nhỉ? Cũng ổn. Dạo này, tôi đang sắp xếp lại tài liệu của đợt công tác trước ở nước ngoài. Quý Vân, sao mọi người đều ở đây vậy? Sao mọi người đều ở đây cả thế?
Vậy để tôi giới thiệu một chút, đây là vợ anh Hoắc, cứ gọi là chị dâu. Chào chị dâu. Đây là bạn tôi, tên Tô Uyển, cô ấy ở giới nghệ thuật đang phất như diều gặp gió, đại tài nữ đấy. Không ngờ bà Hoắc lại giản dị thế này. Hóa ra mọi người đều ở đây cả à, chào Thẩm Thông. À phải rồi, bức tranh xem tuần trước, bức chân dung cỡ nhỏ của Modigliani, tôi chốt được rồi. Tuy chỉ có 3 triệu euro, nhưng khí chất u buồn ấy, mê hoặc lắm. Chị Tô Uyển đúng là có gu nghệ thuật, tôi thì chẳng nhìn ra mấy bức tranh đó hay ở chỗ nào, phải nghe nhiều, xem nhiều. Giống một số người vậy, cho dù đã chen chân vào giới thượng lưu bậc nhất cũng không giấu nổi cái chất quê mùa trong xương cốt. Bức tranh đó của Modigliani, người phụ nữ thắt cà vạt đen, quả thật là kinh điển. Nếu cô Tô thích tác phẩm của ông ấy, có thể chú ý đến giai đoạn năm 1917, loạt chân dung ông ấy vẽ cho tên Nhi. Ở giai đoạn đó, phong cách của ông ấy bắt đầu dần chín mùi, tiết chế hơn và cũng sâu sắc hơn. Sao cô ấy biết nhiều vậy? Những tác phẩm Modigliani sáng tác trong giai đoạn đó đều nằm trong tay đại sứ Pierre. Ai mà được xem chứ? Alo, Pierre. Là tôi đây, Tống Chi Ý. Tống à, hiếm thật đấy, cô lại chủ động gọi cho tôi, cô đang ở Kinh Thành à? Phải, tôi có chuyện muốn nhờ ông giúp, tôi có một người bạn, rất thích tranh của Modigliani, tôi nhớ, có một phần tác phẩm của ông ấy, chắc đang ở chỗ ông, đúng không? Ha ha, những tác phẩm thời kỳ đỉnh cao của Modigliani đều ở chỗ tôi, nếu cô cần, tôi sẽ lập tức gửi những tác phẩm trong bộ sưu tập của tôi cho bạn cô xem. Đầu dây bên kia là Pierre, vị đại sứ đang công tác tại Trung Quốc. Năm ngoái cha tôi muốn nhờ quan hệ, hẹn Pierre dùng bữa, tốn suốt 3 tháng trời mà vẫn không thành. Thế mà người phụ nữ ăn mặc giản dị này, người từng bị tôi mỉa mai là quê mùa, chỉ cần gọi một cuộc điện thoại, đối phương đã niềm nở như một người bạn cũ. Được. Tháng sau, ở diễn đàn văn hóa Trung Pháp, tôi sẽ sang Ba Lê, mời ông một ly cà phê, nhất định rồi, cô sang nhớ báo tôi trước nhé. Được, vậy làm phiền ông rồi, tạm vậy đã. Nếu là trước đây, có lẽ tôi sẽ nghĩ Chi Ý đang khoe khoang. Còn bây giờ, đó là thực lực thật sự của cô ấy. Tôi thích. Nếu con bài trong tay cô ấy vẫn chưa đủ, tôi không ngại đích thân vào cuộc. IE là chuyên gia về tranh của Modigliani. Ông ấy đã đồng ý cho cô xem tranh. Đến lúc đó, tôi sẽ gửi địa chỉ của ông ấy cho cô. Này chị dâu, chị quen Pierre à? Ừ, trước đây từng hợp tác vài lần. Vậy thì, cảm ơn cô Tống nhé. À đúng rồi, bạn tôi đang ở phòng bên, tôi qua đó ngồi một lát. Xin thất lễ. Đi thôi. Hai người còn chưa đi à? Chị dâu à? Ngại quá. Bạn tôi cũng tới rồi, cũng không còn sớm nữa, tôi cũng về trước đây, tôi phải chuẩn bị tài liệu cho cuộc họp sáng mai. Tôi đưa cô về, không cần đâu, tôi gọi xe rồi. Vậy, tôi tiễn cô ra thang máy. Được. Tạm biệt. Chào anh nhé. Hôm nay làm phiền anh rồi, còn phải ra ngoài tiếp khách cùng tôi nữa, không sao, nên làm mà. Anh uống ít rượu thôi, sắc mặt anh không được tốt lắm. Cô ấy chủ động quan tâm tôi. Đây là lần đầu tiên. Này anh Hoắc. Anh Hoắc mau lại đây, bọn em đang nói về anh đấy. Nói tôi cái gì thế? Ôi, thật đấy, vừa nãy chị dâu ở đây, em ngại nên không tiện nói. Em sống 30 năm rồi, đây là lần đầu tiên gặp kiểu phụ nữ như vậy. Đúng thế, trình độ chuyên môn rất cao, hơn nữa, lại không phô trương, quan trọng là chị ấy hình như chẳng bận tâm. Bọn em nhìn chị ấy thế nào? Này,
Vậy bọn em kính chị dâu một ly. Nào, nào, cạn ly. Cạn. Nghiên Lễ, cậu lại lên cơn đau dạ dày rồi à? Để tôi gọi bác sĩ cho cậu. Tôi để quên điện thoại ở đây. Có chuyện gì vậy? À, chị dâu, anh ấy lên cơn đau dạ dày rồi, đau dữ lắm. Ngồi thẳng lên, thả lỏng đi. Tránh ra nào. Bây giờ thấy thế nào, có đỡ hơn chút nào không? Hình như đỡ hơn rồi. Cảm ơn cô. Cô còn biết cả cái này sao? Ừ, mẹ tôi là bác sĩ, tôi học được chút ít. Đau dạ dày thì không được uống rượu, nhất là lúc bụng đói. Này, tôi đưa cô về. Không cần đâu, xe đã tới dưới lầu rồi. Những gì tôi vừa làm chỉ có thể giảm đau tạm thời thôi. Nếu vẫn còn đau, anh vẫn nên đến bệnh viện. Đừng ăn đồ cay nóng kích thích. Ừ. Cảm ơn cô, không có gì. Vậy tôi về trước đây. Đi đường cẩn thận. Được. Thật luôn. Tôi sống 30 năm rồi, đúng là chưa từng gặp người phụ nữ nào như vậy, thủ pháp chuyên nghiệp như thế. Độ chuẩn khi tìm huyệt đúng là đỉnh thật. Không 8 năm 10 năm thì không làm nổi đâu. Nói thật, Nghiên Lễ, nếu cậu vẫn còn khư khư ôm cái ý nghĩ giao kèo 5 năm đó thì cậu sẽ hối hận đấy, chắc chắn. Thẩm Linh nói đúng. Có lẽ từ lúc đó tôi đã bắt đầu hối hận rồi. Hối hận vì chưa từng thật sự hiểu cô ấy, mà đã dễ dàng dùng giao kèo 5 năm để đẩy cô ấy ra xa. Tiên dịch Tống. Tôi muốn mời cô một bữa. Chuyện hôm qua, tôi nên cảm ơn cô đàng hoàng. Gần đây có một quán món Hồ Nam khá được. Anh Hoắc, 7 giờ 50 tôi phải về bộ trả lại thiết bị. Chỉ có thể giải quyết ăn uống ở gần đây thôi. Anh Hoắc, nếu anh không ngại, trong trung tâm thương mại gần đây có suất ăn nhẹ. Tôi không ngại. Cô lúc nào cũng gấp gáp thế sao? Ừm, công việc đối ngoại có những mốc thời gian rất nghiêm ngặt. Cổ tay cô. Bị thương à? Không sao. Đó là vết thương để lại từ hồi làm việc ở nước ngoài. Anh Hoắc, anh có vẻ rất hứng thú với công việc của tôi. Tôi chỉ thấy công việc ngoại giao phức tạp hơn tôi tưởng một chút. Bất cứ việc gì, chỉ cần thật sự dấn thân vào, đều sẽ thấy sự phức tạp phía sau nó. Giống như khi anh ngồi vào bàn đàm phán, phía sau luôn liên quan đến cơ cấu xã hội bản địa, tập quán tôn giáo, đánh giá môi trường. Thật ra, công việc của chúng ta cũng khá gần nhau. 7 giờ rồi. Tôi phải đi đây, để tôi tiễn cô. Không cần đâu, chỉ mấy bước chân thôi. Cảm ơn anh đã mời tôi ăn tối.
của cô đây. Cảm ơn. Vết thương ở cổ tay cô, thật sự không sao chứ? Không sao, chỉ là thỉnh thoảng sẽ bị tê, quen rồi. Anh Hoắc, tạm biệt. Tổng giám đốc Hoắc, toàn bộ tư liệu bối cảnh của Tống Chỉ Ý, tình hình gia đình, quá trình học tập, lý lịch công tác, toàn bộ thông tin công khai có thể tra được và tư liệu bối cảnh đều ở đây cả. Phu nhân có lý lịch rất trong sạch, cũng rất đặc biệt. Cô ấy sinh ra trong một gia đình ngoại giao, cha cô ấy, Tống Hoài Viễn, là một nhà ngoại giao cấp cao công tác ở nước ngoài, ở tuổi 38, đã hy sinh khi bảo vệ kiều dân. Mẹ cô ấy, Thẩm Thanh Như, là bác sĩ gìn giữ hòa bình thuộc quân khu, ở tuổi 36, đã hy sinh khi bảo vệ trẻ em ở vùng chiến sự. Cô ấy từng mất đi người thân chí cốt, mang trên vai một quá khứ nặng nề, vẫn lựa chọn cứu người giữa khói lửa chiến tranh. Khoảnh khắc ấy, tôi cũng hiểu lời ông từng nói. Trong lòng cô ấy chứa đựng điều lớn lao hơn. Ở cô ấy, mang sức nặng của non sông. Cho nên danh phận Hoắc phu nhân và cái gọi là nguồn lực của nhà họ Hoắc cùng các mối quan hệ, cô ấy vốn chẳng để tâm. Vi, cô thật sự về rồi. Hoắc Nghiên Lễ biết chưa? Tôi vừa mới về, vẫn chưa nói với anh ấy. Tôi nghe trưởng nhóm nói, tối nay Hoắc Nghiên Lễ sẽ tham dự một buổi tiệc quốc tế. Vi, với thân phận hiện giờ của cô ở tập đoàn đa quốc gia là quản lý cấp cao, chắc cô cũng đủ tư cách tham dự chứ? Vâng. Cô Lâm, cô có biết muốn làm con dâu nhà họ Hoắc thì cần những điều kiện gì không? Bác gái, con và Nghiên Lễ thật lòng yêu nhau. Cô Lâm, làm con dâu nhà họ Hoắc không phải chỉ có tình yêu là đủ. Phải quản lý quỹ từ thiện của gia tộc, phải giao thiệp với đủ mọi phía. Mà những điều ấy đều được hun đúc từ nhỏ. Cần có gia thế chống lưng. Còn cần một phong thái điềm tĩnh bẩm sinh. Tôi có thể giúp cô. Ra nước ngoài, vào ngôi trường danh giá nhất. Cô còn trẻ, nên đi tìm một chân trời rộng lớn hơn. Chứ không phải mắc kẹt trong một mối tình không được chúc phúc. Không cần, tôi có thể tự mình cố gắng. Cô cứ mở ra xem đi. Đây là cơ cấu cổ phần của tập đoàn họ Hoắc, trong đó có một điều khoản. Nếu người phối ngẫu của Nghiên Lễ không được gia tộc công nhận, thì anh ấy sẽ mất quyền thừa kế. Cho đến khi anh ấy đưa ra lựa chọn phù hợp hơn với lợi ích gia tộc. Đây là quy tắc do giới nhà giàu các người đặt ra sao? Ngay cả hôn nhân của mình cũng không thể tự quyết à? Cầm 3 triệu này đi. Đó là lựa chọn tốt nhất cho cô. Năm đó tôi quá yếu đuối, không có quyền lựa chọn. Chỉ có thể ngày đêm bươn trải ở nước ngoài. Giờ cuối cùng cũng có chút sự nghiệp. Nhưng anh ấy lại đã kết hôn rồi. Nhưng mà, Hoắc phu nhân trong lời đồn là phiên dịch viên của vụ ngoại giao, gia thế bình thường. Trong một gia tộc như nhà họ Hoắc, không có bối cảnh chống lưng thì ngay từ đầu đã là thể yếu.
Vị trí Hoắc phu nhân, tôi nhất định sẽ giành lấy. Lâm Vi, tấm thiệp mời này là tiệc bế mạc do Vụ Ngoại giao và Đại sứ quán tại Hoa đồng tổ chức cho Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Thương mại. Buổi tiệc bế mạc còn yêu cầu mang theo bạn đồng hành. Ông Hoắc là của cô Tống. Ngày mai ở Vụ Ngoại giao có một buổi tiệc của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Thương mại, yêu cầu mang theo bạn đồng hành tham dự. Cô có thời gian không? Thời gian, địa điểm 3 giờ chiều mai ở sảnh tiệc khách sạn Quốc Kinh Mậu. Được, tôi sẽ đến đúng giờ. Vậy tôi tới đón cô, tôi tự đi là được. Từ Vụ Ngoại giao qua đó rất tiện. Tống Chi Ý là chồng của cô. Đón cô đi dự tiệc là lễ nghi cơ bản nhất. Được. 6 giờ rưỡi, cổng Tây Vụ Ngoại giao. Ôi chào. Chị dâu, hôm nay bộ này đặc biệt hợp với chị, vừa thanh nhã vừa sang trọng. Tiên dịch Tống, lại gặp rồi. Chào ông Quý, chào luật sư Châu. Tôi dẫn cô đi gặp vài người bạn. Anh Hoắc, cho em mượn chị dâu một lát, cậu định làm gì? Này chị dâu, người đẹp phu nhân đại sứ bên kia cứ nhìn chị mãi, hai người quen nhau à? Hoắc nghiêng lễ, 5 năm qua ngày nào tôi cũng gắng sức leo lên cao, chỉ chờ đến ngày công thành danh toại này, để có thể đường đường chính chính đứng bên anh. Tôi qua chào hỏi một tiếng, xin thất lễ trước. Có cần tôi đi cùng cô không? Không cần, mọi người cứ nói chuyện trước đi. Giờ sao đây? Tống, tôi thật không ngờ hôm nay lại gặp cô ở đây. 2 năm nay, tôi rất nhớ cô. Phu nhân, tôi cũng rất nhớ bà. Cô Lâm, cô cứ tự nhiên. Tôi muốn cùng người bạn cũ của tôi nói chuyện riêng. 2 năm nay cô thế nào? Mọi chuyện đều ổn. Nhã Lộc dạo này thế nào? Vẫn khá tốt. Nó cứ nhắc mãi là rất muốn gặp cô. Ôi, chị dâu lại quen cả phu nhân đại sứ à? Xem ra quan hệ của họ không hề nông đâu. Có vẻ chúng ta đã xem nhẹ chị ấy rồi. Nó cứ nhắc mãi là rất muốn gặp cô là ân nhân lớn của cả nhà chúng tôi. Kìa, chồng cô tới tìm cô rồi, tôi không làm phiền hai người nữa. Tống, lúc nào rảnh tôi lại tìm cô, được. Cô với phu nhân đại sứ. 4 năm trước ở Beirut, trường của cháu trai bà ấy đã gặp phải không kích. Tôi cũng có mặt ở hiện trường. Đứa bé bị thương rất nặng, may mà cứu lại được. Cô thường xuyên trải qua những chuyện như vậy sao? Ở chiến địa, không kích là chuyện thường ngày. Có thể bắt chuyện với phu nhân đại sứ, chẳng phải là nhờ thân phận mà nhà họ Hoắc cho cô để diễu võ dương oai sao? Ồ, chẳng phải cô thích phô trương lắm à? Hôm nay tôi sẽ cho cô phô trương cho đủ trước mặt đám khách quý này. Á, xin lỗi, tôi vừa lỡ chẹo gót giày một chút. Triệu Vi Vi, cô, không sao. Tôi đi xử lý trước đã. Tôi sẽ quay lại ngay, đừng lo. Triệu Vi Vi, tốt nhất là cô thật sự không cố ý tìm. Tôi đúng là không cẩn thận mà. Tranh, hủy toàn bộ hợp tác với nhà họ Triệu. Không, tại sao vậy, Hoắc tổng?
Vừa rồi tôi thật sự không cố ý. Ngài đừng, con người phải vì sai lầm mình gây ra mà chịu trách nhiệm. Thấy chưa, anh Hoắc đang oai phong bảo vệ vợ đấy. Lâm Vi chạy đi đâu mất rồi? Cô ta nói Hoắc Nghiên Lễ rất ghét cô vợ mới cưới này. Chỉ cần tôi tạt rượu vào cô ấy, khiến cô ấy bẽ mặt trước mọi người, thì Lâm Vi sẽ đồng ý giúp tôi giành thêm dự án của tập đoàn Hoắc Thị. Nhưng bây giờ Hoắc Nghiên Lễ rõ ràng rất che chở vợ anh ấy. Cô không sao chứ? Cô Triệu, gót giày của cô hình như không vững lắm, lần sau tôi khuyên cô nên chọn kiểu giày có gót chắc chắn hơn. Ngoài ra, khi cầm ly nên dùng ngón trỏ và ngón cái giữ phần chân ly, chứ không phải ôm trọn bằng cả bàn tay. Rõ ràng vừa rồi cô ta cố ý. Cô thật sự không giận sao? Quả thật. Vì cô ta, tôi mất một bộ đồ cùng tiền giật hấp. Nhưng cảm xúc dao động sẽ ảnh hưởng đến năng lực phán đoán của tôi. Giữ bình tĩnh mới có thể không thất lễ ở đây. Thấy chưa? Đó mới gọi là đè bẹp từ một đẳng cấp khác. Mấy mánh khóe vặt vãnh của con bé nhà họ Triệu trước mặt chị dâu chẳng khác nào trẻ con chơi đồ hàng. Em có bằng lòng không? Với thân phận nữ chủ nhân nhà họ Hoắc, tham dự gia yến nhà họ Hoắc. Em có bằng lòng không? Với thân phận nữ chủ nhân nhà họ Hoắc, tham dự gia yến nhà họ Hoắc. Ngày kia, tập đoàn Hoắc Thị sẽ tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm thành lập. Mẹ nói muốn để em với cương vị nữ chủ nhân nhà họ Hoắc đứng ra chủ trì lo liệu. Em có thời gian không? Em có. Chị ý à, hôm nay phải làm phiền con rồi. Danh sách khách mời, con xem chưa? Con xem rồi ạ. Hôm nay có 87 vị khách đến dự, 28 người là thành viên gia tộc, 47 người là đối tác thương mại, 12 người là bạn bè trong giới chính trị. Danh sách đã theo yêu cầu của mẹ, chỉnh sửa 3 lần rồi ạ. Bản cuối ở đây ạ. Con chu đáo lắm. Con đi kiểm tra lại cách bố trí tiệc một chút. Bác gái Hoắc, chúc mừng nhé. Tôi nhớ là chúng ta không mời Lâm Vi. Giờ tôi đã công thành danh toại, đã có tư cách đứng bên cạnh Hoắc Nghiên Lễ. Chỉ có thể là tôi. Vi Vi đến rồi à, mời vào. Cảm ơn bác gái. Có vài vị khách bị gút hoặc dị ứng hải sản, cháu đều ghi chú cả rồi. Bác cầm đi sắp xếp giúp cháu nhé. Người này mà tôi từng nghĩ không xứng làm con dâu nhà họ Hoắc, lại xuất sắc đến vậy. Đây mới là dáng vẻ mà trưởng dâu nhà họ Hoắc nên có. Ba, con đã nói với ba từ lâu rồi, cháu dâu mà ba chọn thật sự quá tốt. Xin thất lễ. Tôi có thể nói riêng với cô đôi lời không? Về chuyện năm đó. Về chuyện năm đó. Mẹ, món dược thiện của ông có thể mang lên chưa ạ? Nếu hâm thêm nữa, cháu sợ dược tính sẽ bị ảnh hưởng. Được, mang lên bây giờ đi. Nghiên Lễ, bác hai nói muốn gặp con, có vài đối tác muốn làm quen với con, họ ở khu nghỉ phía đông. Đây còn là lần đầu cô ấy ở chốn đông người, gọi tôi là Nghiên Lễ, chứ không phải ngài Hoắc. Được, tôi qua đó đây, tôi đi một lát. Chị ý, con mới là nàng dâu mà nhà họ Hoắc công nhận. Tiên Dịch Tống, hôm nay thật sự vất vả cho cô rồi.
Cô cứ chạy trước chạy sau mãi. Nghe nói cô và Nghiên Lễ là hôn nhân hợp đồng. Hết giao ước 5 năm là ly hôn. Nghe nói cô và Nghiên Lễ là hôn nhân hợp đồng. Hết giao ước 5 năm là ly hôn. Thật đáng thương. Ở bên một người đàn ông không yêu mình, lại còn phải ở đây giả vờ hiền thục. Cô tưởng làm vậy là có thể giành được sự công nhận của nhà họ Hoắc sao? Vị tiểu thư này, cô rảnh lắm sao? Sao cơ? Dành từng ấy thời gian đi dò xét tình trạng hôn nhân của người khác thì với cuộc đời cô cũng chẳng có ích gì đâu. Cô có biết tôi và Hoắc Nghiên Lễ là quan hệ gì không? Vị tiểu thư này, tôi còn phải chủ trì bữa tiệc, xin phép không tiếp chuyện. Vị trí con dâu nhà họ Hoắc chỉ có thể là của tôi. Chị ý, lúc nãy trong phòng rửa tay, có phải Lâm Vi đã tìm con không? Cô ta đã nói mấy câu gì vậy? Cô ta nói gì thế? Không có gì quan trọng đâu ạ, chỉ là vài lời chút cảm xúc cá nhân thôi, con xử lý ổn thỏa rồi ạ, con không để tâm sao? Cảm xúc cá nhân của cô Lâm ấy, con không để tâm. Mẹ, con ra sảnh trước xem thử, còn gì cần con giúp không? Hồi còn trẻ, nếu gặp người cũ của chồng đến gây sự, chắc chắn tôi sẽ kích động lắm, khóc lóc om sòm cho xem. Nhưng cô con dâu trước mắt này, dường như thật sự không bận lòng. Chị dâu cả. Trong lòng chị ý là non sông thiên hạ, chứ không phải mấy chuyện tranh chấp trong nhà. Trước đây là tôi quá hẹp hòi rồi. Hôm đó, khi Lâm Vi tiến lại gần, phản ứng đầu tiên của tôi là bực bội và khó xử. Nhưng từ khi chị ý xuất hiện, trái tim đang rối bời của tôi giống như được xoa dịu vậy, bỗng chốc lắng lại. Luật sư Châu. Phía bên nước Peru vừa có tin từ luật sư gửi tới, Quốc hội đã đưa ngành khai khoáng vào diện quốc hữu hóa, mỏ mà chúng ta đang sáp nhập vừa khéo nằm trong danh sách quốc hữu. Theo pháp luật địa phương, khách hàng của chúng ta có thể nhận được bao nhiêu tiền bồi thường, cao nhất là 60% giá trị thị trường, nhưng rắc rối hơn là cộng đồng địa phương đã bắt đầu phản đối rồi. Họ muốn được chia lợi nhuận vĩnh viễn. Nếu không, họ sẽ phong tỏa đường xá. Luật sư Châu, vụ sáp nhập này chúng ta đã theo suốt hơn nửa năm rồi. Nếu bây giờ hủy vì rủi ro sáp nhập, khách hàng không chỉ thiệt hại nặng nề, mà ngay cả văn phòng luật của chúng ta cũng sẽ bị ảnh hưởng danh tiếng. Đúng vậy. Alo, anh Hoắc, phiền anh gửi em số của chị dâu với. Cậu tìm cô ấy có việc gì? Là thế này, bên em bây giờ đang gặp một vụ việc ở Nam Mỹ khó nhằn vô cùng. Em nghe nói trước đây chị dâu từng ở bên đó, rất hiểu tập quán của người địa phương, nên em muốn nhờ chị ấy giúp một tay. Được. Tôi sẽ gửi thông tin liên lạc của chị dâu cho cậu. Nhưng mà bình thường cô ấy rất bận công việc, cậu phải biết giữ chừng mực, đừng làm phiền cô ấy quá. Em biết rồi, anh Hoắc, đợi em chốt được vụ này, em sẽ trích 30% biếu chị dâu. Chị dâu cậu không để tâm mấy chuyện đó đâu. Nếu cậu thật lòng muốn bày tỏ, thì cứ đem số tiền đó quyên cho sự nghiệp hòa bình. Hoàn toàn không thành vấn đề. Ra là anh Hoắc ủng hộ sự nghiệp của chị dâu đến thế, tôi gửi số qua rồi. Được. Chị dâu, chào chị, em là Châu Mộ Bạch. Bên em lúc này đang có một vụ sáp nhập ở Peru, gặp phải vài vấn đề rủi ro. Trước đây chị từng làm việc tại địa phương, không biết có tiện cho em thỉnh giáo một chút không? Chào anh, luật sư Châu, nếu vấn đề không thuộc diện bảo mật thì anh có thể nói qua điện thoại. Vụ chúng em đang đại diện là thương vụ sáp nhập mỏ ở Peru. Vấn đề hiện tại là cộng đồng địa phương yêu cầu chúng em chia lợi nhuận lâu dài, hơn nữa giấy phép môi trường cũng chậm mãi chưa được phê duyệt. Cụ thể là khu mỏ nào? Khu vực Abu Jimak. Trước mắt có hai cách giải quyết. Vâng, chị dâu, chị chờ một chút. Chị dâu, chị nói đi. Thứ nhất, lập tức khởi động quy trình hiệp thương với cộng đồng, đừng tìm luật sư địa phương. Hãy tìm người của nhà thờ hoặc tổ chức dân sự địa phương đứng ra kết nối. Thứ hai, nếu không kịp thời gian, thì đổi cơ cấu giao dịch thành thanh toán theo từng giai đoạn, lấy được sự chấp thuận chính thức của cộng đồng, làm điều kiện tiên quyết cho khoản thanh toán giai đoạn đầu. Như vậy, em đi tìm một nữ tu địa phương tên Magia. Bà ấy làm công tác cộng đồng ở đó 30 năm rồi, các bô lão địa phương rất tin bà ấy, có thể nhắc tên chị. Chị sẽ gửi cách liên lạc của bà ấy cho em. Chị dâu, vì sao chị lại dốc sức giúp em như vậy? Chuyện này nếu xử lý không ổn,
rất có thể sẽ châm ngòi xung đột. Tôi nhớ năm 2014 từng xảy ra rồi, xung đột bạo lực giữa cộng đồng và cảnh vệ mỏ, khiến 6 người thiệt mạng. Ở những nơi như thế, với em mà nói, có lẽ chỉ là một khu vực nan giải, một vụ việc khó nhằn, nhưng với người địa phương, mỏ liên quan đến kế sinh nhai của họ, đến sự sống còn của môi trường hoặc cả tính mạng. Chị dâu tốt bụng, cảm ơn chị đã cho em phương án giải quyết tốt nhất rồi, không có gì. Nếu về sau cần, chị có thể giới thiệu vài vị học giả kinh tế tại địa phương, họ hiểu rõ hơn các công ty tư vấn về phong tục và tình hình địa phương. Rõ rồi. Điều chị dâu nghĩ tới không phải lợi ích thương mại, mà là mạng sống con người, so với cái gọi là 30% tiền hoa hồng của tôi. Cô ấy, ôi, là do tôi nghĩ ngắn quá. Từ bây giờ, điều chỉnh chiến lược. Thứ nhất, liên hệ với vị nữ tu này. Thứ hai, làm lại cơ cấu giao dịch, lấy sự đồng thuận của cộng đồng làm điều kiện thanh toán. Thứ ba, luật sư Châu, đây là những thông tin còn chuẩn hơn. Cả đội ngũ tư vấn của chúng ta cộng lại, chúng đến từ người thật sự hiểu mảnh đất ấy. Là phía tập đoàn Hoắc Thị, được tổng giám đốc Hoắc hỗ trợ sao? Không phải. Bây giờ tôi không theo anh cả nữa, mà theo chị dâu rồi. Gọi điện cho cô không nghe, nhắn tin cô cũng không trả lời, tôi bất đắc dĩ mới phải đến tìm cô. Lâm Vi, kể từ khoảnh khắc 5 năm trước cô cầm tiền rồi rời đi, giữa chúng ta đã không còn bất kỳ quan hệ gì nữa. Nghiên Lễ, tôi biết giờ anh đã kết hôn, cũng biết tôi không nên đến quấy rầy anh nữa. Nhưng tôi thật sự không chống đỡ nổi nữa. 5 năm qua tôi, ngày nào cũng sống trong hối hận và đau khổ. Năm đó, mẹ anh đã đến tìm tôi 3 lần. Lần nào cũng dồn ép tôi. Bà ấy nói nếu tôi không rời đi, thì sẽ khiến anh mất quyền thừa kế nhà họ Hoắc. Nghiên Lễ, tôi đã yêu anh nhiều đến vậy, sao tôi có thể để anh vì tôi mà mất hết tất cả? Nên tôi mới cầm tiền rời đi. Đây là chiếc thẻ năm đó. Mật mã là ngày sinh của anh. Bao năm qua dù tôi có sống khó khăn đến đâu, cũng chưa từng động đến một đồng nào trong đó. Vì sao bây giờ cô mới nói với tôi? Khi đó, tôi quá yếu đuối. Tôi chỉ có thể liều mạng leo lên. Chỉ khi ngồi được ở vị trí hiện tại, tôi mới có tư cách đứng bên cạnh anh. Cho nên lần này trở về, tôi chỉ muốn nói cho anh biết sự thật. Cầu xin anh tha thứ. Lâm Vi, nếu năm đó cô thật sự yêu tôi đến vậy, vì sao trước khi đi không nói những điều này với tôi? Vì sao không cho tôi một cơ hội được lựa chọn? Nếu cô nói với tôi, mẹ tôi đã ép cô, nói rằng sẽ khiến tôi mất quyền thừa kế, vậy thì tôi sẽ nói với cô. Tôi không hề bận tâm những chuyện đó. Điều tôi bận tâm là cô có bằng lòng cùng tôi đối mặt hay không, cùng nhau giành lấy. Tôi sợ vì tôi mà anh trở mặt với gia đình. Tôi sợ anh sẽ hối hận. Lâm Vi, cô chưa từng thật sự hiểu tôi. Nếu cô thật sự hiểu tôi, thì cô phải biết, điều tôi ghét nhất là bị người khác quyết định thay. Chiếc thẻ này, cô cầm về đi. Chuyện trước đây đều không còn liên quan gì đến tôi. Nghiên Lễ, bao nhiêu năm nay tôi vất vả nơi đất khách vì anh, chỉ là để có đủ tư cách được đứng bên cạnh anh. Anh thật sự không thấy cảm động chút nào sao? Lâm Vi, người cô làm cảm động, từ đầu đến cuối chỉ có chính cô mà thôi. Tình cảm của chúng ta từ lâu đã là chuyện cũ rồi.
Hoắc tiên sinh, tôi không làm phiền anh chứ? Ông, mời vào. Cô, không khỏe sao? Cổ tay trước đây để lại di chứng, uống một viên thuốc giảm đau là được rồi. Cô thường xuyên như vậy sao? Quen rồi. Quen rồi. Lại là từ đó. Cô ấy dường như đã quen với quá nhiều thứ, quen sống một mình, quen tự mình chữa những thương đau, quen một mình gánh hết mọi chuyện. Hoắc tiên sinh hôm nay đến đây là có chuyện gì sao? Tôi muốn thỉnh giáo cô một vấn đề. Anh cứ nói. Nếu một người buộc phải chọn giữa tình yêu và tiền đồ, thì anh ta nên làm thế nào? Nhất định phải chọn sao? Ý tôi là, tại sao tình yêu và tiền đồ lại cứ phải là chuyện buộc chọn một trong hai? Tình yêu đích thực không nên là sự ràng buộc, cũng không nên là sự hy sinh, mà là cùng nhau thành tựu. Nếu một người buộc phải từ bỏ tiền đồ để duy trì mối quan hệ này, thì điều đó cho thấy bản thân mối quan hệ ấy đã có vấn đề. Một tình yêu lành mạnh phải khiến cả hai trở nên tốt hơn và đều có thể theo đuổi cuộc sống mình mong muốn. Vậy, nếu đối phương vì tiền đồ của anh mà chọn rời đi thì sao? Thì phải xem động cơ của cô ấy. Nếu đối phương thật lòng nghĩ cho anh, thì chứng tỏ cô ấy vẫn để tâm đến anh. Chỉ là cách làm đã sai. Sai rồi. Tình cảm là chuyện của hai người. Bất cứ kiểu đơn phương nghĩ là tốt cho đối phương nào, cũng đều là một sự thiếu tôn trọng với người ấy. Nếu vì áp lực gia đình, hoặc vì cái gọi là tiền đồ mà buông tay, thì chứng tỏ những thứ đó vốn đã quan trọng hơn trong lòng cô ấy. 5 năm trước, ngày Lâm Vi cầm tiền rời đi, cô ấy còn chẳng cho tôi một lời giải thích đã lên chuyến bay ra nước ngoài. Khi đó số tiền ấy chắc còn quan trọng hơn tôi. Cảm ơn cô. Khúc mắc trong lòng tôi giờ đã được gỡ rồi. Giúp được Hoắc tiên sinh là tốt rồi. Anh uống ngụm nước đi. Cảm ơn. Cô đang làm dự án gì vậy? Bảo vệ trẻ em ở vùng chiến sự và giáo dục cho các em ấy. Những nơi đó tôi từng đến, cũng xem như khá quen. Những đứa trẻ ấy ở vùng chiến loạn, trường học của các em bị phá hủy, giáo viên hy sinh, cả sách giáo khoa cũng bị đốt sạch. Nhưng giáo dục không thể dừng. Một khi dừng lại, thì cả một đời người coi như hỏng. Cô làm việc này bao lâu rồi? Từ ngày vào vụ ngoại giao tôi đã bắt đầu rồi. Vụ ngoại giao đã đủ khiến cô bận lắm rồi. Vậy, bên cô có cần hỗ trợ không? Nguồn lực, kinh phí hoặc những mặt khác chẳng hạn. Cảm ơn ý tốt của Hoắc tiên sinh. Nhưng dự án này có yêu cầu rất nghiêm ngặt về tính độc lập, không tiếp nhận bất kỳ tài trợ thương mại nào, để tránh ảnh hưởng đến tính trung lập của nó.
Vậy tôi có thể làm gì? Nếu Hoắc tiên sinh thật lòng muốn giúp, thì có thể tại một số hội nghị quốc tế quan tâm nhiều hơn đến các vấn đề trẻ em. Ở những dịp như vậy, doanh nhân Hoa Hạ vẫn có tiếng nói rất lớn. Trước giờ tôi vẫn dùng tư duy kinh doanh để hiểu cô ấy. Cứ tưởng giúp đỡ nghĩa là đưa tiền cho cô ấy nguồn lực giải quyết vấn đề. Nhưng điều cô ấy cần lại là thứ sâu xa hơn. Xóa đi hiểu lầm, sự công nhận, cùng theo đuổi những giá trị chung. Tôi hiểu rồi. Chị ý. Từ nay về sau, đừng để bản thân bị thương nữa. Chuyện đó không thể đâu, tính chất công việc của cô ấy đã quyết định luôn có rủi ro sau này. Cứ để tôi chăm sóc cô. Câu này xến quá. Với lại, chắc cô ấy cũng chẳng cần. Yên tâm đi, Hoắc tiên sinh, tôi sẽ tự chăm sóc tốt cho mình. Vậy anh cũng đừng làm việc quá khuya. À phải rồi. Ông bảo. Ông nhớ anh. Được. Mai nếu tôi rảnh, tôi sẽ qua thăm ông. Vậy, anh làm việc tiếp đi. Tôi về trước đây. Được. Đi đường cẩn thận. Thế giới của cô ấy là cứu lấy một đứa trẻ, dựng nên một ngôi trường. Còn trong thế giới của tôi khi đó, chỉ có bản đồ thương nghiệp, những màn đấu lợi ích và rối ren tình cảm. So ra thì, thế giới của tôi quá nhỏ hẹp. Lúc đó tôi mới chợt nhận ra nếu muốn theo kịp bước chân của cô ấy, con đường tôi phải đi vẫn còn rất dài, rất dài. Ông ơi! Chi ý về rồi. Mau lại đây, để ông ngắm nào. Lại gầy đi rồi phải không? Có phải mải công việc nên không chịu ăn uống đàng hoàng không? Không có đâu ạ. Dạo này cháu ăn uống rất tốt. Ngoan lắm. Vừa chín chắn lại vừa đáng tin. Chỉ là đừng vì công việc mà làm cơ thể kiệt sức. Cháu đi xem thử bữa tối bà đã chuẩn bị cho cháu đến đâu rồi. Nghiên lễ. Theo ông vào thư phòng. Nghiên lễ. Vâng. Dạo gần đây cháu khác rồi đấy. Trong mắt đã có người. Trong lòng cũng có một nỗi vương bận. Trông đúng là một người chồng biết đặt vợ ở vị trí quan trọng nhất trong tim. Ông ạ, trước đây là cháu không hiểu chuyện, đã phụ kỳ vọng của ông, cũng lạnh nhạt với cô ấy. Với con bé Chỉ Ý, tính nết điềm tĩnh, nhưng rất cứng cỏi. Lúc ông ngoại con bé gửi gắm nó cho ông, đã nói rằng đứa nhỏ này mang gánh nặng trong lòng quá lớn. Lại còn quen, chuyện gì cũng tự mình gồng gánh. Nếu cháu muốn bước vào lòng con bé, thì không thể dùng cách thông thường được nữa. Cách ông nói, cụ thể là gì ạ? Trước hết, cháu phải dùng cách của con bé để hiểu con bé. Trên con đường nó lựa chọn, hãy ủng hộ nó. Dù con bé nói không cần, cháu cũng phải đứng thật vững ở nơi con bé có thể nhìn thấy. Cháu nhớ rồi. Chỉ nhớ thôi vẫn chưa đủ. Cháu phải học cách chấp nhận rằng trong lòng con bé, việc nhà việc nước, trách nhiệm trên vai, lúc nào cũng đứng trước tình riêng. Cháu có lẽ mãi mãi cũng không phải trung tâm trong thế giới nội tâm của con bé. Cháu chấp nhận. Cháu chấp nhận được đứng ở rìa thế giới của cô ấy. Nhìn cô ấy tỏa sáng. Ở bên cô ấy. Để tâm đến những điều cô ấy để tâm. Như vậy là đủ rồi. Điều cô ấy muốn
Có lẽ không phải là một người yêu vì cô ấy mà xông pha lửa đạn, mà là một người thật sự hiểu cô ấy, tôn trọng cô ấy, có thể sánh vai bước cùng cô ấy. Được. Đây là thứ bà nội cháu để lại. Bà ấy dặn phải trao cho người con dâu thật sự của nhà họ Hoắc. 4 năm trước, ông chưa đưa nó ra, vì ông thấy thời cơ chưa đến, mà cháu cũng chưa chuẩn bị sẵn sàng. Bây giờ, ông thấy đã đến lúc giao cho cháu rồi. Cảm ơn ông. Ừ, không cần cảm ơn ông nữa. Đi đi. Mang cho chị ý đi. Ừm. Nói chuyện với ông xong rồi à? Ừm. Là thứ bà nội để lại. Ông nói là để cho cháu dâu. Thứ này quý giá quá, tôi không thể nhận. Mọi điều tôi làm đều chỉ vì trong thời gian hôn nhân, tôi là con dâu nhà họ Hoắc. Đó là điều tôi nên làm. Nhưng điều đó không có nghĩa phải đi ngược lại bản chất của giao ước 5 năm. Vậy tôi giữ giúp cô trước. Đợi đến lúc cô muốn nhận, tôi sẽ đưa lại cho cô. Cảm ơn anh đã thấu hiểu. Không phải thấu hiểu, mà là tôn trọng. Tôi tôn trọng lựa chọn của cô. Nhưng tôi vẫn muốn nói, trong lòng tôi, cô đã là vợ tôi rồi. Vậy nên, tôi sẽ dùng cách của mình để đối tốt với cô, ủng hộ cô, đứng về phía cô. Cô có thể không chấp nhận, nhưng xin hãy cho phép tôi làm như vậy. Hoắc Nghiên Lễ, tôi không cần một tình yêu long trời lở đất. Điều tôi cần là một người có thể sánh vai cùng anh. Tôi không dám nói. Bây giờ tôi đã hoàn toàn làm được. Nhưng tôi sẽ cố gắng trở thành người như vậy. Khi nào cô thấy có thể sánh vai cùng tôi, hoặc là khi cô cần tự mình bước tiếp, tôi vẫn sẽ đứng ở đây. Chỉ cần cô ngoảnh đầu lại, sẽ nhìn thấy tôi. Tôi quen đi một mình rồi. Tôi biết. Vậy nên, chúng ta có thể từ từ thôi. Bắt đầu từ việc thỉnh thoảng sánh vai cùng nhau một đoạn. Được. Đây, có lẽ mới là khởi đầu phù hợp nhất với chúng ta. À phải rồi. Vài hôm nữa, tôi phải đi công tác. Đi bao lâu?
Theo kế hoạch ban đầu, 6 tháng. Được, đến lúc đó, tôi sẽ tiễn cô. Mùa xuân bên đó mưa nhiều, nhớ mang ô theo bên mình. Được, tôi sẽ chú ý hơn. Đây là gì vậy? Một ít thứ có thể cô sẽ cần. Đến nơi rồi hãy xem. Nếu gặp nguy hiểm, hãy liên lạc với tôi ngay. Tôi có dự án ở bên đó, có thể lập tức cử người tới chỗ cô. Còn nữa, nhớ giữ liên lạc thông suốt. Công việc bận mấy cũng nhớ báo bình an. Được. Không còn là 2 năm dài đằng đẵng của im lặng và vô định nữa. Lần này, giữa chúng tôi đã có một sợi dây rất mảnh. Tuy xa mà vẫn nối liền. Ở Geneva, không khí trong nhà khá khô, nhớ chú ý giữ ẩm. Thức khuya thì uống chút gì ấm bụng. Non sông xa rộng, khói bếp nhân gian, mọi điều đều đáng ghi nhớ. Tôi mở gói hàng rồi, đồ rất hữu dụng, cảm ơn anh. Dùng được là tốt rồi, mấy loại thuốc đó nhớ đọc kỹ hướng dẫn, đừng uống bừa. Geneva đang mưa, hơi lạnh. Tối nay bên này cũng trở lạnh, cũng đang mưa. Xem ra chỗ chúng ta đều đang mưa. Ngủ sớm đi, đừng thức khuya. Tôi đi ngủ đây, anh cũng vậy nhé. Dự án mới của công ty liên quan đến thị trường Bắc Âu, phong cách đàm phán rất giống với phân tích của em. Họ coi trọng dữ liệu và quy tắc, anh đã bảo đội ngũ điều chỉnh phương án rồi. Người Bắc Âu rất coi trọng ranh giới công tư, ngoài giờ làm, anh cố gắng đừng bàn công việc. Cây ngọc lan ở nhà cũ nở một bông rất lớn. Hoa ngọc lan đẹp lắm. Hôm nay đi ngang qua bờ hồ, tôi thấy thiên nga dẫn theo đàn con. Tối nay anh Quý bảo tôi đi dự một buổi tiệc thương mại. Đi đi, nhưng dạ dày anh không tốt, uống ít rượu thôi. Được, nghe em.
Ây da, tôi nói này anh Hoắc, dạo này anh đúng là ở ẩn thật đấy. Tôi hẹn anh 10 lần thì 8 lần anh từ chối tôi. Sao nào? Thái tử giới kinh thành phóng khoáng bất kham của chúng ta, giờ hoàn lương triệt để rồi à? Trong nhà có người quản rồi. Phải tự giác chứ. Anh Hoắc, anh thật sự động lòng rồi. Buổi tiệc rượu lần trước, Chủ tịch Vương còn hỏi tôi rằng, Hoắc phu nhân này rốt cuộc là người thế nào, mà có thể khiến Hoắc tổng của chúng ta ngoan ngoãn răm rắp như vậy. Cô ấy không cần thu phục ai cả, là tôi tự nguyện. Tốt đấy, chị dâu xứng đáng. Hoắc tổng, gần đây nghe nói anh đang làm một quỹ công ích quốc tế. Không giống phong cách của anh cho lắm. Đang trong giai đoạn chuẩn bị, chủ yếu tập trung vào giáo dục và y tế cho trẻ em ở vùng chiến sự. Sao anh lại nghĩ đến chuyện làm việc này? Vợ tôi từng làm việc ở chiến khu. Cô ấy đã thấy quá nhiều đứa trẻ thiếu thuốc men, thiếu chăm sóc y tế. Có những chuyện, một khi tôi đã biết rồi, thì không thể coi như chưa từng nhìn thấy. Tôi nói này anh Hoắc, giờ anh mở miệng 3 câu là không rời chị dâu. Anh làm những việc này, chị dâu có biết không? Chị ấy nghĩ thế nào? Cô ấy biết, còn cho tôi rất nhiều góp ý thiết thực. Ví dụ như làm thế nào để hợp tác hiệu quả với các tổ chức dân sự địa phương. Hay đấy. Nâng ly vì Hoắc phu nhân. Nâng ly vì Hoắc phu nhân. Không phải Hoắc phu nhân, là Tống Chi Ý. Được. Nâng ly vì Tống Chi Ý. Trên đường mọi chuyện vẫn thuận lợi chứ? Khá thuận lợi. Anh đợi lâu chưa? Không, anh cũng mới tới được một lúc. Em gầy đi rồi, công việc vất vả lắm sao? Không đâu, mọi việc khá thuận lợi. Chỉ là khâu bàn giao cuối cùng hơi phức tạp một chút. À phải rồi. Người của tổ chức trẻ em ở vùng chiến sự nói với tôi rằng tổ chức trẻ em quốc tế do anh thành lập đã giúp hơn 7.000 trẻ em được trở lại trường học, còn dựng lại cho các em một mái nhà. Cảm ơn anh, Nghiên Lễ. Anh từng nói rồi, anh sẽ cố hết sức để bước cùng nhịp với em. Đây không phải kiểu lấy lòng gì cả, bởi vì anh cảm thấy đây cũng là một việc rất có ý nghĩa, rất đáng để làm. Đây cũng là một việc rất có ý nghĩa, rất đáng để làm. Em muốn về nghỉ trước hay ăn gì đó? Ăn tối đi, ăn đơn giản một chút là được. Anh Hoắc, nghe nói chị dâu về rồi. Vừa hay tối nay có dạ tiệc kỷ niệm trường, anh đưa chị dâu tới cùng đi, tiện thể bọn em mở tiệc đón gió tẩy trần cho chị dâu luôn. Ôi trời, tôi có thể đi. Được, tôi đưa cô ấy qua đó. Thật sự được sao? Nếu cô mệt thì không sao. Thật ra họ thường xuyên quyên góp cho quỹ. Tôi vẫn luôn muốn trực tiếp cảm ơn họ. Cưới được người vợ ưu tú như vậy, tôi đề nghị hôm nay nhất định phải uống nhiều hơn một chút. Chị dâu. Chị dâu, mừng chị về nước. Tống tiểu thư vất vả suốt đường rồi. Cuối cùng cũng mong được người mà Hoắc tổng ngày đêm nhung nhớ trở về rồi. Chị mà còn không về nữa thì anh ấy sắp rời cả công ty sang Geneva rồi. Lâu rồi không gặp. Cảm ơn mọi người vì những đóng góp cho trẻ em ở vùng chiến sự. Nghiên Lễ. Lâu rồi không gặp. Vị này là... Lâu rồi không gặp. Đàn anh. Đây là vợ tôi, Tống Chi Ý. Hoắc phu nhân bí ẩn của chúng ta hôm nay cuối cùng cũng lộ diện rồi. Đúng đó. Nghiên Lễ giấu kỹ thật đấy. Nghe nói cô Tống làm ở vụ ngoại giao, chắc phải thường xuyên đi công tác nhỉ, nhất là đến những nơi không mấy yên ổn. Do yêu cầu công việc, quả thực tôi thường phải đến nhiều quốc gia và khu vực. Cô Tống đúng là tận tâm với nghề. Nghe nói vài vùng chiến loạn khá nguy hiểm. Hoắc tổng cũng yên tâm để cô đi sao? Công việc này có gây thêm phiền phức cho nhà họ Hoắc không? Công việc của vợ tôi là đại diện quốc gia tiến hành trao đổi ngoại giao, thúc đẩy hòa bình. Tôi không chỉ yên tâm để cô ấy đi, tôi còn lấy cô ấy làm niềm tự hào, trách nhiệm, bản lĩnh và dũng khí của cô ấy là xuất sắc nhất trong số những người tôi biết.
Cho nên, với tư cách là chồng cô ấy, tôi cảm thấy vô cùng vinh hạnh. Đúng vậy, chị dâu tôi là người làm việc lớn mà. Chúng ta thì chỉ làm ăn trong thời bình. Còn chị ấy lại gồng mình sinh tồn ở vùng chiến loạn, so được sao? Đó là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Quả thật. Chị dâu là người có thể xuất hiện trên bản tin thời sự quốc gia, lại còn là con dâu được cả gia tộc họ Hoắc công nhận. Cô ấy có được thành tựu như vậy, chẳng phải cũng nhờ nhà họ Hoắc chống lưng, bơm tài nguyên cho sao? Còn tôi là dựa vào chính mình mới có thể đứng vững ở công ty nước ngoài. Hoắc tổng cưới được người vợ ưu tú thế này. Hôm nay anh phải uống thêm vài ly đấy. Được. Lớp trưởng bị đau dạ dày. Không uống rượu được, đây là lần đầu cô ấy đứng ra bênh vực tôi trước mặt bạn bè. Ôi chao. Trách tôi quên mất chuyện này. Hôm nay chúng ta uống trà thôi nhé. Ngồi xuống uống trà đi. Có chứ, lát nữa còn mấy bạn cùng lớp nữa sẽ tới. Tống Chi Ý. Cô đúng là cao tay. Đừng tưởng Nghiên Lễ đứng ra bên cô trước mặt người ngoài là vì anh ấy thật lòng yêu cô, thứ anh ấy bảo vệ. Chẳng qua chỉ là thể diện của nhà họ Hoắc thôi. Cô Lâm, cô tìm vợ tôi có chuyện gì sao? Nghiên Lễ, anh chẳng lẽ không nhận ra sao? Cô ấy vốn chẳng để tâm đến anh đâu. Nếu cô ấy thật sự để tâm, thấy tôi khiêu khích như thế này thì nhất định đã sụp đổ rồi và sớm đến tìm tôi tính sổ. Lâm Vi, tôi không quan tâm cô ấy có bộc lộ ra cái điều cô gọi là để tâm hay không. Chỉ cần tôi để tâm đến cô ấy là đủ. Còn sự bình tĩnh của cô ấy, đó là tu dưỡng và bản lĩnh của cô ấy. Còn tôi sẽ không cho phép bất kỳ ai dùng bất cứ cách nào khiến cô ấy chịu dù chỉ nửa phần ấm ức. Bà Hoắc, chúng ta về nhà thôi. Tôi thật sự đã cố gắng rồi. Chê ra thế tôi không đủ tầm. Tôi liều mình nâng cấp chính mình. Đến lúc khó khăn lắm mới đứng được trên cao, thì anh ấy lại đã thuộc về người khác rồi. Tống Chi Ý. Cô Lâm, có thể nói chuyện với cô một lát không? Chỉ vài phút thôi. Được. Tôi nhận thua rồi, thua tâm phục khẩu phục. Cô Lâm, tôi không thấy giữa chúng ta có gì gọi là thắng thua cả. Vậy sao? Nhưng trong mắt tôi, giữa chúng ta chính là một cuộc chiến. Tôi đã dùng đủ mọi cách để cố nâng mình lên, tạo ra đủ kiểu cuộc gặp tình cờ, tưởng rằng chỉ cần khiến cô khó xử thì có thể lay chuyển được anh ấy. Bây giờ nghĩ lại, mấy chiêu trò của tôi trước mặt cô đúng là chỉ như chuyện cười. Cô Lâm, cô có ước mơ không? Gì cơ? Gì cơ? Tôi nhớ cô là quản lý cấp cao của một tập đoàn nước ngoài tại Trung Quốc. Cô còn mục tiêu nào lớn hơn nữa không? Vị trí tổng giám đốc tại Trung Quốc đâu dễ ngồi. Trước đây tôi cứ nghĩ chỉ cần lên được hàng quản lý cấp cao là có thể đứng bên cạnh Hoắc Nghiên Lễ. Chi bằng, đừng tìm một chỗ dựa, mà ký thác cuộc đời mình vào người khác. Rốt cuộc cũng chỉ là lâu đài trên mây. Cô rất xuất sắc. Cô rất tốt. Cô hoàn toàn có thể dựa vào chính mình, đi ra một con đường rực rỡ hơn và độc lập hơn. Thậm chí còn cao hơn và xa hơn họ. Tống Chi Ý. Đến lúc này tôi mới hiểu vì sao họ đều quý mến cô. Sau này tôi còn có thể liên lạc với cô không? Không phải vì Hoắc Nghiên Lễ đâu. Chỉ là khi tôi muốn tìm người tâm sự. Nếu cô có thời gian thì đương nhiên được. Cô Lâm, tôi còn có việc, xin phép đi trước. Hoắc Nghiên Lễ. Lần đầu tiên tôi thấy, thì ra anh cũng chỉ đến thế thôi. Tạm biệt. Chúc anh hạnh phúc.
Nghiên Lễ à, thời hạn 5 năm giữa cháu và chị ý sắp đến rồi nhỉ? Cháu tính thế nào? Ông nội, cháu muốn hủy giao ước. Xem ra, quyết định năm đó của ông quả thật không sai. Nhưng mà, Nghiên Lễ à, có một chuyện ông vẫn chưa nói với cháu. Chuyện gì vậy ạ? Thật ra năm đó, trong thỏa thuận giữa ông và ông Thẩm, người được ưu tiên đầu tiên không phải cháu. Không phải cháu sao? Đúng, là Hoắc Tranh, chú út của cháu. Vì sao lại là chú út? Hoắc Tranh hợp hơn. Tính tình nó trầm ổn. Lại nhiều năm bôn ba bên ngoài, va chạm rộng. Nó sẽ hiểu rõ hơn. Trong lòng chị ý thật sự muốn gì? Muốn làm gì? Hơn nữa, nó độc thân cũng không có. Mấy chuyện cũ rối như canh hẹ. Vậy sau đó vì sao? Thằng nhóc Hoắc Tranh đó, sau khi biết chuyện, đã từ chối ngay. Từ chối rồi ạ, đúng. Nó nói, nó và chị ý hợp làm chiến hữu, nhưng không cho được con bé một đời khói bếp nhân gian. Nó bảo cháu thích hợp hơn. Cho nên, Nghiên Lễ, cháu phải hiểu. Chị ý gả cho cháu, không phải là với Cao nhà họ Hoắc, mà là nhà họ Hoắc may mắn mới gặp được con bé. Có những cơ hội nhìn như là ràng buộc, nhưng thật ra là món quà. Ông suýt chút nữa, tự tay đánh mất món quà này. Tống Chi Ý. Nghiên Lễ, sao anh lại đến đây? Chi Ý, về hôn ước của chúng ta. Năm đó ông ngoại em và ông nội anh đã bàn bạc cụ thể thế nào? Em biết không? Biết. Em biết. Hóa ra em thật sự biết. Mà còn, lại dùng đúng kiểu. Giọng điệu thản nhiên như chẳng hề bận tâm để nói ra. Vậy là, em biết từ sớm. Chú út mới là lựa chọn đầu tiên. Ông ngoại có nhắc với em một lần, nói là có hai người để chọn. Có lẽ ông nội thiên về anh hơn, nên cuối cùng đã chọn anh. Thật ra lúc đầu anh nói với em về giao ước 5 năm, em đã thở phào một hơi. Với em mà nói, 5 năm, đủ để em làm tròn trách nhiệm. Đến khi hết hạn 5 năm, em có thể không vướng bận gì, đi làm điều mình muốn làm. Khi đó anh cứ tưởng rằng mình mới là người đưa ra giao kèo, người nắm thế chủ động. Nhưng về sau anh mới nhận ra, 5 năm đó là quãng đếm ngược cô ấy đã lặng lẽ tính sẵn để nhẫn nại và làm tròn bổn phận. Phải rồi. Quyết định biệt phái của em đã xuống rồi. Chắc 1-2 ngày nữa em sẽ đi. Đi đâu? Bao lâu? 2 năm. Tới Trung Đông. Đã xác định rồi sao? Không có bất kỳ còn đường nào để xoay chuyển nữa không? Không. Đã vào khâu cuối rồi.
Được, tôi tôn trọng quyết định của cô. Mai về nhà cũ họ Hoắc ăn một bữa nhé. Để mọi người tiễn cô lên đường. Được. Công ty tôi còn việc, tôi về trước đây. Hoắc Nghiên Lễ, tấm lòng của anh, tôi cũng hiểu. Nhưng tôi không muốn vì chuyện mình muốn làm mà trói anh trong cuộc hôn nhân này. Có lẽ anh sẽ có một bến đỗ tốt hơn. Nghiên Lễ đâu? Nghiên Lễ. Nó nói đang ở công ty xử lý một dự án khẩn cấp. Dự án khẩn cấp gì? Mà quan trọng hơn tiễn Chi Ý chứ. Chi Ý à? Trước đây là mẹ không đúng. Mẹ lòng dạ hẹp hòi, tầm nhìn nông cạn. Trong đầu chỉ có chuyện môn đăng hộ đối, sĩ diện, phô trương, toàn những thứ phù phiếm. Mẹ cứ luôn thấy con với Nghiên Lễ không xứng. Nhưng mẹ nhìn ra được. Bây giờ nó thật sự đã để con trong tim rồi. Con có thể cho nó thêm một cơ hội không? Đợi nó thêm một chút đi. Đừng ép con bé nữa. Việc Chi Ý đến vùng chiến sự công tác là một bước rất quan trọng trong định hướng nghề nghiệp của con bé. Chi Ý vốn sinh ra để thuộc về đất trời rộng lớn. Chi Ý, bất kể cháu đi đâu, làm gì, nhất định phải bình an. Nhà họ Hoắc mãi mãi đều là hậu phương vững chắc nhất của cháu. Cháu cảm ơn ông. Chị dâu, chị nhất định phải bảo trọng. Em sẽ nhớ chị lắm. Tư Kỳ, bây giờ em vừa xinh đẹp, vừa giỏi giang, đúng chuẩn phụ nữ thời đại mới. Em đã có thể tự mình gánh vác mọi việc rồi. Đừng buồn nữa, chị dâu. Lúc ban đầu, em với anh Châu, anh Quý và mọi người đều thấy chị quá kín tiếng. Ra thế, xuất thân của chị cũng không giống bọn em. Bọn em còn nghĩ chị là người trèo cao. Nên hồi đó, ánh mắt bọn em nhìn chị ít nhiều đều mang theo thành kiến, thậm chí còn chờ xem trò cười. Hồi ấy, ánh mắt bọn em nhìn chị đều mang theo định kiến, thậm chí còn chờ xem trò cười. Nhưng mấy năm qua, chị dâu, cách làm người của chị và cách đối nhân xử thế đã hoàn toàn thay đổi bọn em. Chị dâu, anh cả cưới được chị là phúc của anh ấy. Em có được người chị dâu như chị cũng là phúc của em. Tư Kỳ, Nghiên Lễ là người rất tốt. Có thể quen biết em và quen biết những người bạn của anh ấy là vinh hạnh của tôi. À phải rồi, chị dâu, chị đi ra ngoài. Đây là chỗ anh Mộ Bạch và mọi người đã tổng hợp về khu vực chiến sự tại địa phương, gồm bệnh viện và phòng khám, các điểm liên lạc của tổ chức bác sĩ không biên giới, cùng vài công ty an ninh quốc tế uy tín và trong tình huống khẩn cấp có thể cung cấp địa chỉ nhà an toàn để trú tạm. Nhờ em chuyển cho chị. Ôi, chu đáo quá. Lại còn rất quý giá. Cảm ơn mọi người. Rốt cuộc anh cả đang nghĩ gì vậy? Sao còn chưa đến nắm lấy cơ hội cuối cùng? Chi Ý. Có những cảm xúc, có những khúc mắc. Không ai có thể thay Nghiên Lễ, càng không thể thúc ép. Cháu phải cho nó thời gian và không gian để tự mình tháo gỡ. Không vội được đâu. Được rồi. Để Chi Ý về nghỉ sớm đi, kẻo lỡ chuyến bay ngày mai. Ông ơi, cháu xin phép đi trước. Nhớ giữ an toàn. Chị dâu. Chi Ý. Nhớ giữ an toàn. Hẹn gặp nhau bên đó. Được. Tạm biệt.
Ngày tiệc tiễn trần nó. Còn 4 ngày nữa là đến hạn ước hẹn 5 năm. Tôi không có can đảm xuất hiện. Cố dùng hết cuộc họp này đến cuộc họp khác và đàm phán để làm tê liệt bản thân. Ngày mai cô ấy sẽ đi rồi. Có vài lời, nếu còn không nói, e là thật sự không còn cơ hội nữa. Có những người, một khi không gặp nữa, biết đâu lại là cách biệt nhiều năm. Là tôi. Nghiên Lễ à, có chuyện gì sao? Tôi đang ở trước cửa ký túc xá của cô. Có vài lời, tôi vẫn muốn nói trực tiếp với cô. Được, chờ tôi một lát. Muộn thế này anh đến đây, có phải ông xảy ra chuyện gì không? Không. Ông vẫn rất ổn. Tôi. Ngày mai mấy giờ, cô bay, tôi đưa cô đi. Không cần phiền anh đâu, trong bộ có xe chuyên trách đưa đón rồi. À phải rồi. Cái này trả anh. Tôi đã nói rồi, tôi rút lại giao kèo 5 năm ấy. Nghiên Lễ. Thế giới của anh ở đây. Còn tôi, đến điểm dừng của mình ở đâu tôi còn không biết. Ngày mai sẽ ra sao? Tôi không muốn anh phải gánh chịu những lo lắng vốn dĩ không nên thuộc về anh. Và chờ đợi. Tôi không sợ chờ đợi cũng không. Nghiên Lễ. Cảm ơn anh vì 5 năm qua đã tôn trọng tôi. Để tôi hoàn thành được lời hứa với ông ngoại và với ông. Cũng giúp tôi đi qua một chặng đường rất có ý nghĩa trong đời. Nhưng đến lúc rồi, chúng ta đều nên trở về vị trí ban đầu. Như vậy sẽ tốt cho cả hai. Ký đi. Đợi tôi tới đó rồi có thể nhờ đại sứ quán làm thủ tục. Hoặc ủy thác cho luật sư. Sẽ không làm phiền anh quá nhiều đâu. Được. Mọi chuyện dường như đều nên quay về vạch xuất phát rồi. Cháu à. Từ năm bố mẹ cháu hy sinh, khi ấy cháu mới 12 tuổi, không khóc không quấy, còn phụ lo hậu sự. Lại còn quay sang an ủi ông già này. Từ lúc đó ông đã biết đứa trẻ như cháu cất quá nhiều chuyện trong lòng. Cũng quá mạnh mẽ rồi. Ông biết cháu cố gắng vào vụ ngoại giao là để tiếp nối lý tưởng của bố mẹ. Nếu bố mẹ cháu không mất, ông tuyệt đối sẽ không ép cháu. Nhưng một khi ông ngoại nhắm mắt, cháu sẽ không còn chỗ dựa nữa. Nhà họ Hoắc cửa cao ngạch rộng, thế lực sâu dày, những kẻ muốn động vào cháu cũng phải cân nhắc sức nặng của nhà họ Hoắc. Đây cũng là điều duy nhất ông ngoại có thể nghĩ ra trước khi cháu thật sự đủ lông đủ cánh, để tìm cho cháu một lớp áo giáp vững chắc nhất. Ôi, ông ngoại biết bắt cháu gả vào nhà họ Hoắc là thiệt thòi cho cháu. Nhưng trong lòng ông thật sự không yên nổi. Cháu à. Vâng.
Ông ngoại, cháu biết. Dù chỉ là mối ràng buộc trên danh nghĩa pháp luật, đó cũng là sự bảo vệ cuối cùng ông dành cho cháu, Hoắc Nghiên Lễ. Cảm ơn anh 5 năm qua đã cho tôi đủ thể diện, chưa từng khiến tôi khó xử. 5 năm qua tôi rất vui. Chúng ta đều nên trở về vị trí ban đầu. Như vậy sẽ tốt cho cả hai. Tự nguyện. Alo, anh Hoắc. Anh đang ở đâu vậy? Không sao chứ? Tôi không sao. Đang ở công ty. Ồ, vậy thì tốt. Chị dâu cô ấy, máy bay chắc đã cất cánh rồi. Tiễn, thật sự để cô ấy đi như vậy sao? Đi rồi. Đi rồi vẫn có thể đuổi theo về mà. Tống Chi Ý. Giao ước 5 năm hủy bỏ. Điều tôi muốn là một đời. Anh Hoắc, xin lỗi, tôi còn việc gấp phải xử lý. Chi Ý. Anh không phải muốn em dừng lại, hay bắt em đổi hướng. Điều anh muốn là trên chặng đường sau này, anh có thể đi cùng em. Anh Hoắc, anh có biết đi cùng tôi có nghĩa là gì không? Đó sẽ không phải những thành phố lớn như thế này, mà là cả thế giới của anh, sự nghiệp của anh sẽ bị đảo lộn hoàn toàn. Anh còn phải quanh năm chịu đựng nỗi đau chia ly. Thậm chí có những ngày chỉ chờ tin dữ ập tới. Anh không cho phép em nói những lời xui xẻo như vậy. Nhưng đó là sự thật. Nghiên Lễ, tôi không muốn dùng hôn nhân trói buộc anh. Anh nên có một gia đình bình thường, một người ở bên yên ổn. Có lẽ còn sẽ có con cái nữa. Nhưng những điều đó, Tống Chi Ý, hiện giờ không thể cho anh. Trong tương lai trước mắt, tôi cũng không thể cho anh. Chi Ý, em nghĩ thế nào mới được coi là một cuộc sống bình thường? Làm giờ hành chính, kết hôn sinh con cháu quây quần. Những điều đó có lẽ là định nghĩa về bình thường của số đông. Nhưng đó không phải điều anh Hoắc Nghiên Lễ muốn. Điều anh muốn là khi em cần giúp đỡ, anh có thể ngay lập tức xuất hiện bên cạnh em. Nhưng không có nhưng nhị gì hết. Chi Ý, em có thể từ chối tình cảm của anh, có thể chấm dứt trên phương diện pháp lý quan hệ hôn nhân của chúng ta. Nhưng em không thể quyết định thay anh. Cuộc sống anh muốn là như thế nào? Anh tôn trọng quyết định của em, tôn trọng dự định của em cho tương lai, cũng tôn trọng tấm lòng em không muốn liên lụy bất kỳ ai. Vì vậy, đơn thỏa thuận ly hôn anh đã ký xong rồi.
Nhưng anh có một điều kiện kèm theo. Điều kiện kèm theo không phải điều khoản pháp lý, mà là một thỏa thuận danh dự. Sau khi ly hôn, anh Hoắc Nghiên Lễ vẫn giữ quyền theo đuổi em Tống Chi Ý. Theo đuổi thế nào là tự do của anh. Cái này tính là gì chứ? Điều kiện kèm theo không có bất kỳ hiệu lực pháp lý nào, cũng chẳng có ý nghĩa gì, nhưng với anh thì nó có ý nghĩa. Chúng ta tuy rằng đã chấm dứt về mặt pháp lý quan hệ hôn nhân, nhưng trong lòng anh, em mãi mãi vẫn là vợ anh. Trừ phi một ngày nào đó, em thật sự hoàn toàn yêu người khác. Nhưng trước ngày đó, một vị trí trong tim anh sẽ mãi để dành cho em. Em có chấp nhận hay không là chuyện của em. Anh sẽ làm thế nào là chuyện của anh. Tùy anh vậy. Khi giấy chứng nhận ly hôn làm xong, tôi sẽ gửi bưu điện cho anh. Tôi về đây. Cảm ơn anh. Cảm ơn anh vì sự tôn trọng suốt 5 năm qua. Cảm ơn cô vì đã không biến cuộc hôn nhân giao ước này thành một trò cười. Cũng cảm ơn cô đã thành toàn. Có việc thì gọi cho tôi. Bất cứ lúc nào. Tạm thời mời các vị thành viên hội đồng quản trị đến đây là vì có một điều chỉnh chiến lược rất quan trọng. Sao việc này lại giống kế hoạch ban đầu vậy? Tập đoàn họ Hoắc sẽ góp vốn 20 tỷ để thành lập một quỹ phi công khai mang tên Quỹ Hòa bình và Phát triển họ Hoắc. Đồng thời, mỗi năm tập đoàn họ Hoắc sẽ trích 2% lợi nhuận đưa vào quỹ này để vận hành lâu dài. Ngoài ra, cá nhân tôi sẽ bổ sung thêm 10 tỷ vốn. Đồng thời, tôi sẽ đảm nhiệm chức chủ tịch hội đồng quỹ. Nghiên Lễ à, tôn chỉ của quỹ này là rất tốt. 20 tỷ vốn ban đầu cũng là mức mọi người còn gánh nổi. Nhưng mỗi năm tập đoàn trích 20% lợi nhuận thì sẽ là hàng trăm tỷ. Bỏ ra ngần ấy tiền để làm từ thiện, quy mô đầu tư này có hơi lớn quá không? Đúng vậy, Hoắc tổng, 20% là quá cao. Hay là 2% hoặc 3% thôi. Tôi đã nghe ý kiến của mọi người. Nhưng đề án này là quyết định tôi đã suy tính rất kỹ, không phải nhất thời bốc đồng, cũng không phải vì lý do cá nhân. Theo tôi, đây là điều họ Hoắc trong giai đoạn phát triển nhanh nên gánh vác như một trách nhiệm với xã hội. Đồng thời, đây cũng là giá trị dài hạn trong cục diện kinh doanh tương lai, không thể dùng tiền để đong đếm, đó là đầu tư. Đề án này, kể từ hôm nay, bắt đầu thi hành. Chuyện này, sao lại thành ra thế này? Ông nội ông ấy, e là chỉ còn mấy hôm nữa thôi. Ông ấy cứ luôn miệng nhắc đến cô. Nếu cô thuận tiện, tôi sẽ đón chuyến bay sớm nhất về. Ông ơi, cháu về rồi. Chi Ý về rồi à?
Ông ơi, bây giờ ông thấy trong người thế nào? Chi ý à? Ông, e là phải đi tìm ông ngoại cháu đánh cờ rồi. Chi ý, cháu với Nghiên Lễ. Thật sự, không thể nữa sao? Ông à, cháu bây giờ rất ổn. Còn Nghiên Lễ, anh ấy cũng rất ổn. Tốt. Cháu ngoan. Ông ơi, ông sẽ không ép cháu nữa. Còn anh thì sao? Anh có đợi không? Có. Được. Hai đứa các cháu đều là cái tính bướng bỉnh. Ông ơi, ông ơi. Ông ơi, ông ơi. Ông đi rồi. Sau khi hỏi xong câu hỏi cuối cùng còn vướng bận và nhận được từ tôi với Tống Chỉ Ý những câu trả lời cứng đầu, ông đã thanh thản rời đi. Đưa tới đây thôi. Tiếp theo em đi đâu? Trước tiên em tới Geneva dự một hội nghị quan trọng. Rồi sang châu Phi công tác thường trú, bên đó đang có xung đột biên giới. Chú ý an toàn. Được, anh cũng vậy. Hoắc Nghiên Lễ. Nếu, ý tôi là nếu 10 năm sau, nếu chúng ta vẫn còn ở đây, nếu mọi thứ vẫn không đổi, có lẽ chúng ta có thể thử. Nhưng anh cũng không cần đợi em. Nếu có người phù hợp xuất hiện, thì anh cứ sống cuộc đời của anh. Anh xứng đáng có được mọi thứ bình yên và bình thường. Anh Hoắc, tối gặp ở chỗ cũ nhé. Mấy anh em uống với anh vài ly, không uống. Cô ấy đã hẹn với tôi một lời hứa 10 năm, tôi phải giữ cơ thể thật khỏe. Cái gì mà lời hứa 10 năm chứ? Đời người có mấy lần 10 năm đâu, đại ca. Cô ấy nói 10 năm sau sẽ ở bên tôi. Hai người đúng là tuyệt phối. Một người dám hẹn. Cô ấy đáng để tôi chờ. Đường đời này còn rất dài. Tôi mong trên quãng đường ấy, ở cuối con đường, vẫn luôn có em. Tống Chi Ý. 10 năm thôi mà. Tôi đợi được. Sao anh lại tới đây? Anh tới xem môi trường làm việc của em. Em có non sông em phải gìn giữ. Anh cũng có non sông của riêng anh phải gìn giữ.
Anh nhớ em. Anh không biết nói lời hoa mỹ. Sau này em đi đâu, anh sẽ đi đó. Em yên tâm. Anh tuyệt đối không cản bước em đâu. Thế công ty anh không cần nữa à? Không cần nữa, giao cho chú út tôi rồi. Vậy nên giờ anh chỉ có thể theo em thôi. Nhưng mà... Yên tâm. Không cần áp lực, cứ đối xử với anh như với trợ lý của em là được, giống như Amin vậy. Bên khu chiến sự lại nổ ra giao tranh rồi, hai bên sắp đàm phán, chúng ta phải mau qua đó. Lên xe. Đi thôi, vâng, đi thôi. Lấy non sông làm trứng mới là thật, chứ không phải sính lễ nặng nề. Cũng chẳng phải lời thề hoa mỹ, mà là khi mỗi người riêng mình băng qua núi biển, sau khi trải hết bể dâu. Trong nơi sâu thẳm của thời gian, bỗng ngoảnh đầu nhìn lại, mới nhận ra người ấy vẫn lặng lẽ đợi trên lối cũ. Non sông lặng im, năm tháng không lời, còn tôi vẫn luôn ở bên cô ấy. Chị ý à, khi cháu đọc được lá thư này, thì ông ngoại đã không còn nữa. Cả đời ông từng ra trận, từng lập công. Nhìn mẹ cháu lớn lên, dựng vợ gả chồng, lại tự tay nuôi cháu khôn lớn, vốn chẳng còn gì nuối tiếc. Chỉ riêng cháu là ông không yên lòng. Cháu có trách ông ngoại quá cố chấp không? Vì đã định hôn ước giữa cháu và nhà họ Hoắc, đẩy cháu vào một hoàn cảnh xa lạ. Thật ra hôn ước này, năm đó chỉ là giữa ông và ông Hoắc. Một câu nói đùa nơi chiến trường, vốn không nên đến đời cháu phải gánh. Sở dĩ ông nhắc lại chuyện này, là vì ông không thể che chở cho cháu nữa rồi. Năm cháu 12 tuổi, bố mẹ cháu hy sinh. Cháu không khóc không quậy, hiểu chuyện đến đau lòng. Những ưu đãi mà tổ chức dành cho cháu, ông cháu ta đều không nhận. Cháu nói không thể làm cha mẹ mất mặt. Vì thế ông đưa cháu về thị trấn nhỏ vùng Giang Nam, chỉ mong cháu bình an khôn lớn. Nhưng trong lòng cháu từ đầu đến cuối vẫn giữ một ngọn lửa. Học quên ăn quên ngủ, thi đỗ trường danh tiếng, vào Bộ Ngoại giao, còn thi lấy được chứng chỉ hành nghề y. Muốn nối tiếp tâm nguyện còn dang dở của cha mẹ, cháu dành hết mọi thời gian để khiến mình mạnh hơn. Không muốn giao du, cũng không chịu tỏ ra yếu mềm. Ông ngoại nhìn hết trong mắt, mà đau tận trong lòng. Cháu ưu tú nhưng lại không có chỗ dựa. Lại làm việc ở Bộ Ngoại giao, nơi ai cũng dõi theo, còn luôn chủ động đến tuyến đầu nguy hiểm. Trước đây ông còn có thể nhờ chút thể diện ít ỏi, âm thầm chắn bớt sóng gió cho cháu. Nhưng ông ngày một già yếu. Đến khi ông đi rồi sẽ không còn ai làm chỗ dựa cho cháu nữa. Nghĩ đi nghĩ lại, ông cũng chỉ đành nhờ cậy nhà họ Hoắc, nhờ họ thực hiện lời hứa năm xưa mà đón nhận cháu. Nói thật, cậu nhóc nhà họ Hoắc không xứng với cháu. Nhưng nhà họ Hoắc thế lực hùng hậu, chỉ cần cháu có thân phận này, người khác muốn động đến cháu cũng phải cân nhắc vài phần. Đây là điều ông có thể tìm cho cháu, một sự chở che ổn thỏa nhất. Ông biết cháu luôn giấu mọi khổ đau trong lòng. Khi làm nhiệm vụ từng bị trọng thương, để lại sẹo mà chưa từng nhắc tới. Ông ngoại đau như dao cắt, mà lại không dám hỏi nhiều. Chỉ sợ làm vỡ chút yên bình ít ỏi còn lại của cháu. Ông mong cậu nhóc nhà họ Hoắc có thể nhìn thấy những điều tốt đẹp nơi cháu và thật lòng đối đãi với cháu. Nhưng nếu ở nhà họ Hoắc cháu phải chịu ấm ức, hoặc gặp được người thật lòng với cháu, thì cháu ngàn vạn lần đừng ép mình. Ông đã sớm hẹn với ông Hoắc, dù cháu có ở bên cháu nội ông ấy hay không, nhà họ Hoắc cũng sẽ bảo vệ cháu chu toàn. Cháu mãi mãi có quyền lựa chọn.
Cháu à, điều tiếc nuối nhất đời ông là không bảo vệ được cha mẹ cháu. Điều day dứt nhất là không thể cho cháu một quãng thiếu thời nhẹ nhõm, lại còn tự ý sắp đặt hôn sự cho cháu. Nhưng ông ngoại thật sự rất thương cháu, chỉ mong từ nay về sau cháu bình an vui vẻ, được làm điều mình muốn làm, yêu người mình muốn yêu, không cần một mình gồng gánh tất cả nữa. Ông ngoại mệt rồi, thư xin dừng tại đây. Ông ngoại mãi mãi yêu cháu.